chào tất cả các bạn đã nhắc kênh Ngân Nhi Channel. Hôm nay mình mới thích màu son xong thì không có liên quan tới chủ đề hết. Bây giờ mình sẽ vô chủ đề luôn, đó là bán sữa handmade. Rất là nhiều sữa handmade mình tự làm nha, nhưng mà cái này là whisky khí. Mình không dán băng keo nha, không phải whisky mình dán băng keo nha mọi người. Không phải whisky dán băng keo nha. Whisky này là whisky là bằng mút, kem cạo râu và keo sữa nhé, không phải là bằng băng keo. Đây rất là slow luôn và nó không có bị lỗ lỗ như các whisky khác. Như các số khác thì mình thấy tô á thì whisky nó lỗ lỗ như là mút vậy đấy. Còn đây shop của mình là whisky này luôn nha mọi người, nên ai muốn mua thì comment với giúp mình nha. Cái này thì mình có để giá ở trên đây rồi nha. Rồi tiếp theo đó là whisky rồi Coney cực kỳ bự luôn. Lỡ cái giá mình á, cái giá bánh hải á mình có ấy thì nó lỡ qua cái này thì mọi người đừng ấy nha. Tiếp cái này là bây giờ mình sẽ nói giá đồng khỏi để giá trên đây nha. Bây giờ cái này thì 10k nha, 10k thôi, khá rẻ. Cái bánh này nó hơi cứng thì 35k. Bánh này hơi cứng nha, mình sẽ bán 35k thôi, tại vì nó hơi cứng vậy mà nó rất là slow luôn. Tiếp theo là cơm nắm. Cơm nắm này thì nó có cái độ slow vừa phải, không quá hoặc là không có độ slow, nó vừa phải nha. Cái này thì cái này 7k thôi nha, 7k thôi, 7k. Tiếp theo là bánh cuộn Coney. Bánh cuộn Coney này thì mình chưa thấy ai làm hết nên mình muốn làm độc quyền cho shop mình không ăn cắp của ai cả nha. Bánh cuộn Coney nè, là bánh cuộn này là 20k do độ slow rất là slow luôn. Đây bên đây rất là bóng luôn nha. Đây bên đây mình chưa có chiếc kêu sữa lên ấy để cho làm độ bóng, nhưng mà rất là bóng rồi. Nếu mà ai mua mình sẽ chiếc kêu sữa cho mọi người nha. Đây nó không đứng được rồi. Tiếp theo xí nào gồm 1 nè, 2 nè, 3 nè, 4 nè, rồi 5 và 6. Thì lỗ khí nó nằm ngay đây nha mọi người. Đây, lỗ khí nó đây. Cái này nó hơi cứng xíu thôi, chứ không có cứng bằng thỏi Coney đó nha, không có cứng bằng thỏi Coney này. Nhưng mà bé này cũng slow hơn Coney đó, slow hơn Coney này nha mọi người. Bé này thì mình bán giá 25k nha mọi người. Tiếp theo là icon mật biểu cảm lớp. Đây là hai con mắt, cái miệng một trái tim, mình nghĩ trái tim không được đẹp cho lắm. Cái này thì rất là slow và mềm nha. Rồi thì mọi người có nhu cầu mua những bé nào trong đây thì hãy comment ở dưới đây nha. Và nhớ comment số điện thoại dưới đây nữa, mình sẽ liên hệ và sẽ cho các bạn đặt hàng của số điện thoại.